Và một cái lò vi sóng thì khi mà chúng ta cắm điện vào mà đây thì các bạn cắm điện vào nhé, các bạn cắm điện này, cắm điện vào. Đấy, và điều chỉnh các cái nút này. Đấy, nó không thể hoạt động gì cả. Thì khi gặp phải cái bệnh lò vi sóng không hoạt động, đấy, thì các bạn kiểm tra cái gì? Thì đầu tiên các bạn phải kiểm tra cái nguồn vào đó nhé. Đấy, thì thông thường này các bạn để ý cái dây này nhé, cái dây thì nó sẽ vào thường là phía đằng sau. Thì các bạn nhìn thấy cái dây nguồn của nó như này mà chúng ta vừa cắm nguồn vào đấy, thì các bạn để ý nó sẽ có hai cái đường vào, chủ yếu là hai cái đường này, đường xanh và đường nâu này. Thì có thể một số cái dây màu khác cộng với cả một cái dây màu sọc như này, cái dây mà sọc xanh xanh vàng này, thì nó thường là cái dây te, nó sẽ đấu ra vào vỏ, đấu ra vỏ của cái lò vi sóng như thế này đấy. Và hai cái dây còn lại các bạn nhé, đây các bạn nhìn đấy, hai cái dây còn lại thì đây, một dây xanh và một dây nâu đấy. Thì hai cái dây này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó, và một dây nó sẽ đi qua cái cầu chì, thì các bạn sẽ đo cái cầu chì này đấy. Các bạn thấy đo ở một đầu cầu chì này nhá, đo bút điện một đầu cầu chì này, thì các bạn thấy là nó sáng đúng không ạ? Các bạn đo sang cái cầu chì tiếp theo, đo sang đầu tiếp theo, đây là một đầu đấy. Các bạn nhìn thấy cầu chì ở dưới không? Đó, thì các bạn đo một đầu này nhá, đúng không? Thì các bạn đo một đầu này, thì khi mà đo một đầu nó thấy sáng như này rồi nhá, thì đầu bên này này nó phải sáng đấy, thì cái bếp nó hoạt động được. Thì khi mà đo như này, một đầu sáng này một đầu không này, thì có nghĩa là nó đứt cái cầu chì này rồi các bạn nhé, nó đứt cái cầu chì vào này rồi đó. Thì nếu như các bạn đo mà hai bên này nó đều không sáng, đó, bút điện nó đều không sáng hai bên này, thì các bạn sẽ đảo lại cái phích này nhé. Đấy, các bạn đảo cái phích này lại, đảo cái phích này 180 độ, tức là quay lại và các bạn đo. Đấy, khi nào mà nó có một bên sáng này, đó, một bên này mà nó cũng sáng, thì nó sẽ hỏng ở phía đằng sau. Đó, thì chúng ta tiếp tục kiểm tra đến cái chỗ khác, đó, cái chỗ này. Còn nếu như một đầu nó sáng, một đầu không sáng, thì nó đứt cái cầu chì này rồi. Đấy, thì chúng ta phải kiểm tra toàn bộ lại cái phía đằng sau này. Đây là như là biến áp này, rồi các cái phía đằng sau này xem nó có bị, thường là cái biến áp này, nó có bị đen hay không, nó có bị chập kiểu như là cháy cuộn này, cuộn dây này. Nếu nó bị đen, đen mà nó dính vào nhau rồi, chập, thì các bạn phải thay rồi, phải thay cái biến áp rồi thì nó mới hoạt động được. Tuy nhiên đấy, thì nếu như mà hai cái đầu này, hai cái cầu chì này, hai cái đầu này nó vẫn sáng nhá, đó, hai cái đầu này nó vẫn sáng này, cả hai bên đều sáng, đấy là mình ví dụ nhá. Cái này thì bị đứt cầu chì rồi đấy, thì các bạn sẽ quay lại cái phích cắm này nhá. Đấy, rút cái phích cắm này ra này, quay lại 90 độ đó, quay lại. Đấy, quay lại làm gì? Đấy, mình sẽ tạm thời dừng video để mình quay cái phích này lại nhé. Đó, thì sau khi mà quay cái phích lại 180 độ thì các bạn lại chuyển vào đây đo. Đấy, thì các bạn nhìn cái dây thứ hai này nhá. Thì thường cái dây thứ nhất nó sẽ vào cầu chì rồi. Đấy, hai bên nó đều không sáng này. Bây giờ hai bên không sáng đúng không? Thì dây thứ hai nó sẽ vào đây. Bây giờ mình quay lại thì cái này nó sẽ trở thành dây lửa, đúng không? Thì các bạn tiếp tục đo ở đây nhá. Đấy, đo ở cái con mà cái đầu dây nó vào này. Thì thông thường nó có một cái con này, nó là cái con công tắc nhiệt thôi, nó giống như test mic ấy, nó là cái công tắc nhiệt. Đấy, thì bình thường là hai con này nó sẽ nối thông với nhau như này, đúng không ạ? Thì là tốt, tức là hai bên chân của nó đều là sáng, thì con này nó có hoạt động. Còn nếu như mà một chân bên này nó sáng mà chân bên này bút điện của các bạn nó không sáng, giả dụ như các bạn đo vào đấy mà nó không thấy sáng, đúng không ạ? Thì con nó đang bị hỏng nhá, là bởi vì cái con này, cái con cảm biến âm này, cảm biến quá nhiệt này, bảo vệ quá nhiệt này, thì khi mà cái nhiệt độ cao ấy của cái của cái đầu phát này, của cái đèn phát V3 này mà nó làm cho cái nhiệt độ nó cao quá, hoặc là cái nhiệt độ ở đây nó cao quá, thì sẽ ngắt cái con này ra. Đấy, nó tách cái con này ra để nó bảo vệ cho cái hệ thống đằng sau. Nhưng mà có thể cái con này nó tách ra mà nó không nối lại được, khi nó nguội xuống rồi mà nó không tự đóng lại, vì con này nó là cái con TP mà,
Nó là cái con bảo vệ quá nhiệt. Đấy, khi mà nó tách ra nhưng nó không đóng lại được thì các bạn đo một bên sáng một bên không. Đấy, thì là hỏng cái này nhá. Thì các bạn mua cái con này về các bạn thay. Đấy, khi các bạn nối tắt vào thì có thể là nó sẽ chạy. Nhưng mà nối hai cái điểm lại với nhau thì có thể nó sẽ chạy. Nhưng mà nó sẽ rất nguy hiểm các bạn nhé. Nó sẽ khi mà cái đèn này nó quá nhiệt thì nó sẽ không ngắt được, nó có thể gây ra cháy nổ. Cho nên là các bạn sẽ đi mua cái con bảo vệ quá nhiệt ở cái lò vi sóng này để các bạn thay vào thì là ok. Đấy là cái trường hợp thứ hai là có thể nó hỏng cái đèn này, thì chúng ta kiểm tra như vậy. Đấy, thế nếu kiểm tra mà hai bên này nó đều đỏ rồi, đúng không ạ? Cầu chì không làm sao cả, đúng không? Hai cái chân này đều còn, cầu chì không đứt, thì các bạn kiểm tra đến cái công tắc thì nó sẽ có hai công tắc cánh cửa đây này. Đó, hai công tắc này thì có thể nó đã bị, thì khi mà đóng cái cánh tủ lại nó làm cho cái công tắc này nó không tiếp giáp với nhau, thì cách đo có thể các bạn cũng đo đúng như vậy nhá. Đấy thì thông thường ấy thì cái công tắc này nó sẽ được cấp điện. Đấy, các bạn đo cả hai chân, chân trên và chân dưới. Đấy, thấy nó đỏ thì có nghĩa là nó đã thông nhau rồi, tức là nó đã cấp điện đi qua hai công tắc này. Nhưng với điều kiện là cái cánh này nhá, nó phải đóng lại, và các bạn đo như vậy. Trên này cũng thế này. Đó, trên này nó ngược lại thôi. Đấy, khi mà các bạn đo thì các bạn phải hơi tách ra một chút thì mới đo được. Đấy, đây như thế này. Thì một chân là nó sẽ đưa vào dây mát, một chân đưa vào dây lửa, thì cái dưới này các bạn sẽ đo được nó thông nhau. Đấy, và trên này nó cũng thế. Đo công tắc này, nếu mà công tắc nó tốt, đúng không ạ? Tốt thì nó sẽ chuyển sang là lỗi ở hai cái bộ timer này, lỗi ở cái bộ timer này và cái bộ này. Thì các cái đấy thì nó phải chuyên môn sâu thì người ta mới sửa được các bạn nhé. Thế còn mình thì mình sử dụng bút điện, mình chỉ đo được với cái mức độ như vậy thôi. Đấy, kiểm tra hai cái này là hai cái thiết thực. Đấy, nó dễ kiểm tra. Nếu như các bạn không phải thợ thì các bạn sử dụng bút điện như vậy. Đấy, thì còn nếu là thợ thì các bạn sẽ sử dụng các cái đồng hồ đo như này, đúng không? Các cái đồng hồ đo này các bạn để rồi các bạn đo kiểm tra từng cái thành phần một. Đấy, thì các bạn biết ngay là nó sẽ là hỏng ở đâu. Đấy, hoặc là các bạn có đồng hồ các bạn có thể đo. Đấy, không phải thợ nhưng mà có đồng hồ các bạn cũng có thể đo được. Thì đấy là hai cái mà khi kiểm tra thì các bạn kiểm tra hai cái đấy trước. Đấy là hai cái đơn giản nhất. Đấy, thì các bạn có thể là xử lý được cái lò vi sóng mà nó tức là nó không có hiện tượng gì đấy khi cắm điện vào, gọi là không vào điện đấy, thì kiểm hai cái bộ phận đấy trước. Đấy, thì nếu như nó hỏng ở đâu thì các bạn thay ở đó. Đấy, thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé.